Xin chào mọi người, mình là quản lý của shop máy móc cơ khí ạ. Hôm nay mình xin giới thiệu cái dòng sản phẩm máy cắt sắt Classic thương hiệu đường kính 355 của thương hiệu Classic. Giá bên mình phân phối là 1.450.000 nhá. Đấy. Cái dòng này thì các bạn có thể sử dụng cho công trình làm được nhiều luôn đấy, bao cho các bác sử dụng làm nhiều và cắt độ dày khoảng cỡ từ V4 V5 đổ xuống giúp mình ạ. Đấy. Bây giờ mình sẽ nói một chút về cái thông số kỹ thuật của dòng máy cắt sắt bàn thương hiệu Classic nha. Điện áp là trên 220V, tần số là 50Hz này, đường kính là 355mm, công suất thực là 1800W và cái vòng tua là 3800 vòng trên một phút ạ. Mã số sản phẩm là CLA 356A. Đấy. Cái dòng này là sẽ được bảo hành chính hãng công ty là 6 tháng và áp dụng trên toàn quốc luôn. Ở bên trong một cái bộ này nó sẽ đầy đủ cả một cái chìa để mở này, một cặp than để tặng kèm, một phiếu bảo hành chính hãng công ty 6 tháng và một quyển sách hướng dẫn sử dụng trước khi dùng nhé. Đấy, đây cho mọi người coi. Bạn có thể ở đây cho mình giúp mình. Đấy, rất là ok, chắc chắn đó mọi người nhé. Vâng, shop em xin chân thành cảm ơn mọi người đã xem video ạ. Mọi người thích thì bấm like và share giúp mình nhé, subscribe.